Bạn hãy tưởng tượng một buổi trưa đứng bóng tại vùng đầm lầy Nam Mỹ, nơi mặt nước sông Paraguay phẳng lặng như một tấm gương khổng lồ phản chiếu bầu trời xanh ngắt. Nhưng ngay bên dưới sự tĩnh lặng chết chóc đó là một cuộc phục kích tàn bạo nhất mà thiên nhiên từng dàn dựng. Một con cá sấu Caiman trưởng thành với lớp da bọc thép đang tự mãn phơi mình trên một bãi bùn nông mà không hề hay biết rằng từ phía sau những lùm cây rậm rạp, một cặp mắt vàng rực đang dõi theo từng nhịp thở của nó. Không có tiếng gầm vang dội, cũng không có sự báo trước. Một bóng đen cơ bắp cuồn cuộn lao vút ra từ bụi rậm với tốc độ của một tia chớp đen. Đó là Jaguar, vị vua không vương miện của vùng Pantanal. Con báo không chọn cách cắn vào cổ họng như những loài mèo lớn khác, mà nó tung ra một cú táp sấm sét trực diện vào hộp sọ của con cá sấu. Âm thanh xương sọ vỡ vụn vang lên khô khốc giữa không gian tĩnh mịch, và con quái vật bò sát vốn là nỗi khiếp sợ của dòng sông, giờ đây chỉ còn là một khối thịt không hồn bị kéo lê vào rừng sâu. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Vũ trụ hoang dã, nơi chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những góc khuất tàn khốc và hùng vĩ nhất của mẹ thiên nhiên. Và hôm nay, chúng ta sẽ dấn thân vào Pantanal, vùng đất ngập nước lớn nhất thế giới, nơi mà ranh giới giữa kẻ đi săn và con mồi mong manh hơn bao giờ hết. Trước khi chúng ta bắt đầu hành trình đi sâu vào tâm điểm của địa ngục xanh này, các bạn hãy dành ra vài giây để nhấn nút đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ thước phim tư liệu đỉnh cao nào từ đội ngũ của chúng tôi. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực để chúng ta tiếp tục hành trình giải mã những bí ẩn của thế giới hoang dã. Bây giờ, hãy hít một hơi thật sâu, vì chúng ta sắp bước vào một thế giới mà ở đó sự sống chỉ được tính bằng từng giây đồng hồ. Để hiểu được tại sao Pantanal lại là nơi diễn ra những cuộc chiến sinh tồn đẫm máu nhất hành tinh, chúng ta phải nhìn nó dưới góc độ của một thực thể sống vĩ đại. Với diện tích trải rộng hơn 200.000 cây số vuông, bao trùm một phần lãnh thổ của Brazil, Paraguay và Bolivia, Pantanal không phải là một khu rừng theo nghĩa thông thường, mà nó là một lòng chảo phù sa khổng lồ được bao quanh bởi các cao nguyên và dãy núi, nơi mà mọi giọt nước mưa từ thượng nguồn đều đổ về đây, nhưng lại bị kẹt lại bởi địa hình thấp trũng, khiến nơi này biến thành một vùng đầm lầy khổng lồ không có lối thoát. Hệ thống thủy văn ở đây vận hành theo một chu kỳ cực kỳ khắc nghiệt, và chính cái chu kỳ này đã rèn giũa nên những sinh vật quái dị và mạnh mẽ nhất thế giới. Khi mùa mưa đến, từ tháng 11 đến tháng 3, cả vùng đất này sẽ hứng chịu những trận mưa xối xả, biến Pantanal thành một biển nước mênh mông, che lấp toàn bộ những đồng cỏ và biến những gò đất cao thành những hòn đảo cô lập giữa đại dương xanh. Trong khoảng thời gian này, các loài thủy quái như chăn anaconda hay dái cá khổng lồ bắt đầu mở rộng lãnh thổ săn mồi của mình, tạo nên một mạng lưới sát thủ dày đặc dưới làn nước đục ngầu. Nhưng sự tàn khốc thực sự chỉ bắt đầu khi mùa khô gõ cửa. Từ tháng 4 đến tháng 10, khi nước rút đi nhanh chóng, để lại những hồ nước nhỏ cạn trơ đáy và những bãi bùn nứt nẻ. Đây là lúc hàng triệu con cá sấu Caiman và hàng ngàn loài thú ăn thịt phải chen chúc nhau trong những nguồn nước ít ỏi còn sót lại, tạo nên một cuộc cạnh tranh sinh tồn khốc liệt đến mức điên rồ, nơi mà mỗi tấc đất, mỗi giọt nước đều được đánh đổi bằng máu. Sự kỳ diệu của Pantanal còn nằm ở chỗ nó là điểm giao thoa của 3 hệ sinh thái lớn nhất Nam Mỹ, bao gồm rừng mưa Amazon ở phía Bắc, rừng khô Chaco ở phía Tây và những đồng cỏ Cerrado ở phía Đông, tạo nên một sự đa dạng sinh học không có đối thủ. Bạn có thể tìm thấy ở đây những loài chim có màu sắc rực rỡ nhất hành tinh, bay lượn trên đầu những con thú săn mồi đáng sợ nhất, đồng thời cũng là nơi trú ẩn cuối cùng của nhiều loài động vật đang đứng bên bờ vực tuyệt chủng. Nhưng đằng sau vẻ đẹp rực rỡ đó là một thực tại đáng sợ, nơi mà quy luật duy nhất tồn tại là kẻ mạnh nhất sẽ sống sót. Báo Jaguar ở Pantanal đã tiến hóa để trở thành những kẻ đồ tể thực sự, với kích thước cơ thể lớn hơn hẳn đồng loại ở những vùng khác, nhờ chế độ ăn giàu protein từ cá sấu và heo vòi. Chúng không chỉ là những kẻ rình rập trên cạn, mà còn là những tay bơi lội cử khôi, sẵn sàng lao xuống dòng nước xiết để lôi cổ những con mồi nặng hàng trăm ký lên bờ. Sức mạnh của hàm răng Jaguar được xếp vào hàng mạnh nhất trong họ nhà mèo.
với khả năng xuyên thủng những lớp giáp cứng nhất của loài bò sát. Và chính điều này đã tạo nên thương hiệu của những sát thủ vùng đầm lầy. Cuộc sống ở Pantanal là một vòng lặp không hồi kết của sự sinh sôi và hủy diệt, nơi mà mỗi buổi bình minh đều bắt đầu bằng một cuộc rượt đuổi và mỗi buổi hoàng hôn đều kết thúc bằng một bữa tiệc máu. Sự tác động của khí hậu và địa hình đã biến Pantanal thành một phòng thí nghiệm tự nhiên khổng lồ, nơi các loài vật phải thích nghi hoặc là chết. Những con giái cá khổng lồ vốn trông có vẻ hiền lành, nhưng thực chất là những băng đảng xã hội đen của vùng sông nước, khi chúng sở hữu chiều dài lên tới 2 mét và tính cách cực kỳ hung hãn. Chúng không bao giờ đi săn đơn độc mà luôn tổ chức thành từng nhóm gia đình với sự phối hợp tác chiến tinh vi, đến mức ngay cả báo Jaguar cũng phải e dè khi đối đầu. Một đàn giái cá có thể vây hãm và giết chết một con cá sấu caiman lớn chỉ bằng những nhát cắn chí mạng vào điểm yếu. Và tiếng kêu gào thét của chúng chính là bản nhạc tử thần vang vọng khắp các dòng sông. Bên cạnh đó, không thể không nhắc đến chăn anaconda vàng, loài quái vật ẩn mình dưới lớp bùn lầy với khả năng ngụy trang thượng thừa và sức mạnh cơ bắp đủ để bóp nát mọi khung xương. Tất cả những mảnh ghép đó tạo nên một bức tranh toàn cảnh về một Pantanal hoang dại, không khoan nhượng và đầy mê hoặc. Một nơi mà con người chỉ là những vị khách qua đường thấp kém trước sự vĩ đại và tàn bạo của thiên nhiên hoang dã. Khi chúng ta tiến sâu hơn vào vùng đất này, bạn sẽ thấy rằng Pantanal không chỉ là một địa danh địa lý, mà nó là một bài kiểm tra về sức chịu đựng của mọi linh hồn dám dấn thân vào đó. Tiếp tục cuộc hành trình thâm nhập vào vương quốc máu Pantanal, nơi mà mỗi mét vuông mặt nước đều có thể ẩn chứa một bản án tử hình lơ lửng trên đầu bất kỳ sinh vật nào dám chủ quan. Chúng ta hãy nói sâu hơn về cuộc đối đầu kinh điển nhất lịch sử tự nhiên giữa jaguar và cá sấu caiman, vì đây chính là linh hồn tạo nên sự kịch tính tột độ cho vùng đất này. Bạn phải hiểu rằng, ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới thì cá sấu luôn là kẻ săn mồi đứng đầu chuỗi thức ăn ở các dòng sông. Nhưng tại Pantanal, quy luật đó đã bị đảo lộn hoàn toàn bởi những con báo hoa mai khổng lồ mang trong mình dòng máu của những chiến binh thực thụ. Một con jaguar được trưởng thành với bộ lông vàng đốm đen đặc trưng không chỉ là một bậc thầy ngụy trang mà còn là một chuyên gia tâm lý chiến, khi nó có thể kiên nhẫn nằm bất động hàng giờ đồng hồ trên những cành cây chìa ra mặt sông để quan sát con mồi. Khi mục tiêu là một con cá sấu caiman đang lờ đờ bơi lội phía dưới, thì báo jaguar sẽ không vồ vập ngay lập tức, mà nó tính toán góc độ và thời điểm chính xác đến từng mm trước khi tung mình thực hiện một cú nhảy tử thần từ độ cao vài mét xuống thẳng lưng con quái vật bọc thép. Điểm khác biệt chí mạng nằm ở chỗ jaguar không cần vật lộn quá lâu với con mồi, vì nó sở hữu một bộ hàm có cấu trúc đặc biệt, cho phép tạo ra áp lực cực đại tập trung vào hai chiếc răng nanh sắc lẹm để xuyên thủng lớp xương sọ dày đặc của cá sấu ngay lập tức. Đây là một kiểu giết chóc mang tính kỹ thuật cao và cực kỳ hiệu quả, giúp jaguar nhanh chóng kết liễu đối thủ trước khi nó kịp lôi cả hai xuống vùng nước sâu, nơi mà lợi thế nghiêng về loài bò sát. Hình ảnh một con báo ngậm chặt đầu một con cá sấu nặng gần bằng cơ thể mình, rồi lừng lững kéo nó lên bờ dốc dựng đứng, là minh chứng rõ ràng nhất cho sức mạnh cơ bắp phi thường và vị thế độc tôn của nó tại địa ngục xanh này. Tuy nhiên, nếu bạn nghĩ rằng jaguar là sinh vật duy nhất có thể gieo rắc nỗi kinh hoàng trên những dòng sông, thì bạn đã nhầm to. Vì ngay sau đây, chúng ta sẽ diện kiến những gã giang hồ thực sự của vùng Pantanal. Đó chính là giái cá khổng lồ. Đừng để cái tên nghe có vẻ hiền lành hay những hành động đùa nghịch của chúng đánh lừa thị giác của bạn. Vì trong thế giới hoang dã thì giái cá khổng lồ chính là những con sói sông hung hãn và thiện chiến nhất mà bạn từng thấy. Với chiều dài cơ thể có thể chạm mốc 2 mét và bộ răng sắc bén như dao cạo, giái cá khổng lồ không bao giờ biết đến khái niệm sợ hãi trước bất kỳ đối thủ nào, kể cả đó là báo hoa mai hay cá sấu caiman trưởng thành. Sức mạnh khủng khiếp nhất của loài vật này không nằm ở kích thước cá nhân, mà nằm ở tinh thần đoàn kết và khả năng phối hợp tác chiến nhóm cực kỳ tinh vi
của cả một gia đình gồm 10 đến 15 thành viên. Khi phát hiện thấy một con cá sấu đang xâm phạm lãnh thổ săn mồi của mình, đàn giái cá sẽ ngay lập tức bao vây đối phương từ nhiều phía và thực hiện những đòn tấn công dồn dập vào đuôi, vào chân và vào những điểm yếu trên cơ thể con vật. Chúng sử dụng những tiếng gào thét chói tai để uy hiếp tinh thần và liên lạc với nhau, tạo nên một mớ âm thanh hỗn độn khiến con mồi rơi vào trạng thái hoảng loạn tột độ trước khi bị xé xác bởi hàng chục bộ hàm khát máu. Ngay cả một con báo jaguar kiêu hãnh cũng thường xuyên phải chọn cách rút lui trong cay đắng khi chạm trán với một đàn giái cá đang lên cơn thịnh nộ, vì chúng sẵn sàng hy sinh để bảo vệ lãnh thổ và đàn con của mình. Sự tàn khốc của Pantanal còn được tô điểm bởi sự hiện diện thầm lặng của chăn anaconda vàng, một loài quái vật không chân mang trong mình sức mạnh siết nghẹt của những khối cơ bắp khổng lồ. Khác với người anh em anaconda xanh ở lưu vực sông Amazon, thì anaconda vàng ở Pantanal có kích thước nhỏ hơn một chút, nhưng lại sở hữu bản tính hung hãn và tần suất xuất hiện dày đặc hơn nhiều trong các khu vực đầm lầy nông. Đây là loài sát thủ tàng hình đúng nghĩa, khi chúng có thể nằm im dưới lớp bùn lầy hoặc kẽ đá trong nhiều ngày liền để chờ đợi những con heo rừng peccary hay loài chuột lang nước capybara đi ngang qua. Một khi đã nằm trong tầm ngắm của anaconda thì hầu như không có cơ hội sống sót cho con mồi, vì chỉ trong 1/4 giây, con chăn sẽ tung ra cú đớp để găm chặt răng vào da thịt đối phương, rồi ngay lập tức quấn nhiều vòng quanh cơ thể mục tiêu. Mỗi lần con mồi thở ra thì vòng siết của con chăn lại càng chặt thêm, cho đến khi khung xương của nạn nhân bị bóp nát hoàn toàn và tim ngừng đập vì áp lực quá lớn lên hệ tuần hoàn. Cảnh tượng một con chăn anaconda vàng khổng lồ đang từ từ nuốt chửng một con mồi lớn gấp nhiều lần kích thước đầu của nó là một trong những thước phim ám ảnh nhất về quy luật sinh tồn tàn nhẫn, nơi mà sự sống của kẻ này được xây dựng trên cái chết đau đớn của kẻ khác. Cuộc sống tại Pantanal là một chuỗi những bữa tiệc máu không có hồi kết, nơi mà các loài vật phải liên tục tiến hóa các kỹ năng săn mồi và phòng thủ để tồn tại trong một môi trường đầy biến động. Bạn có thể thấy những con chuột lang nước capybara trông có vẻ chậm chạp và ngây ngô, nhưng thực chất chúng là những tay bơi lội cừ khôi và có khả năng nhịn thở dưới nước nhiều phút để trốn thoát khỏi nanh vuốt của báo jaguar. Hay những con heo vòi tapir với hình dáng kỳ lạ, giống như sự lai tạo giữa heo và voi, sở hữu lớp da dày như một bộ giáp, bảo vệ chúng khỏi những cú đớp của cá sấu khi băng qua sông. Mọi sinh vật ở đây, từ loài nhỏ nhất đến loài lớn nhất, đều mang trong mình một bản năng sinh tồn mãnh liệt và một sự cảnh giác cao độ. Vì ở Pantanal, sai lầm đồng nghĩa với cái chết. Khi mặt trời lặn và bóng tối bao trùm lấy những đầm lầy, thì một chương mới của cuộc chiến lại bắt đầu, với những kẻ săn mồi ban đêm bắt đầu rời khỏi nơi ẩn nấp để đi tìm bữa tối. Tiếng gầm của jaguar vang vọng trong màn đêm, hòa cùng tiếng quẫy nước của cá sấu và tiếng kêu của các loài chim di cư, tạo nên một bản giao hưởng hoang dại đầy mê hoặc của thiên nhiên vùng Nam Mỹ. Đây chính là bản chất thực sự của Pantanal, một nơi mà vẻ đẹp và sự tàn bạo luôn song hành cùng nhau, tạo nên một hệ sinh thái độc nhất vô nhị trên hành tinh này, mà chúng ta mới chỉ bắt đầu chạm vào bề nổi của những bí mật đang ẩn giấu bên trong nó. Để lấp đầy bức tranh về sự đa dạng sinh học bậc nhất, chúng ta không thể bỏ qua sự xuất hiện của nai đầm lầy, marsh deer, loài nai lớn nhất Nam Mỹ với bộ móng guốc đặc biệt đã tiến hóa mở rộng để giúp chúng không bị lún sâu khi di chuyển trên những bãi bùn lầy lội. Nai đầm lầy là biểu tượng của sự kiên cường khi chúng phải đối mặt với cả báo jaguar trên cạn và cá sấu dưới nước mỗi khi di chuyển qua các dòng kênh. Cùng với đó là âm thanh rùng rợn của khỉ hú, những linh hồn của tán rừng nguyên sinh
với túi thanh quản biến tính có thể khuếch đại tiếng gào thét đi xa tới 5 cây số để đánh dấu lãnh thổ và cảnh báo kẻ thù. Khi tiếng khỉ hú vang lên, cả khu rừng như rung chuyển, báo hiệu một sự thay đổi của thời tiết hoặc sự xuất hiện của những kẻ săn mồi bóng đêm như mèo gấm Ocelot, một phiên bản nhỏ hơn nhưng tinh danh hơn của Jaguar, với những đốm hoa văn cực kỳ nịnh mắt. Mèo gấm là những sát thủ chuyên nghiệp về đêm, chuyên săn tìm các loài gặm nhấm và chim nhỏ, tạo nên một lớp thực phẩm bổ trợ quan trọng giúp kiểm soát quần thể sinh vật trong những cánh rừng ngập mặn. Rời khỏi những cuộc chiến đẫm máu trên cạn, chúng ta hãy cùng lặn sâu xuống những dòng sông đỏ ngầu phù sa của Pantanal, nơi một đế chế sát thủ khác đang ngự trị với sự tàn nhẫn không kém gì báo Jaguar. Đó chính là thế giới của loài cá piranha bụng đỏ. Đừng tin vào những lời đồn thổi quá đà của Hollywood về việc chúng có thể rỉa sạch một con voi trong vài giây. Nhưng bạn cũng tuyệt đối không được coi thường bộ hàm sắc lẹm như dao cạo của loài cá này, vì chúng chính là những lưỡi kéo tỉa tót của dòng sông. Trong điều kiện bình thường, piranha đóng vai trò là những kẻ dọn vệ sinh tận tụy khi chúng xử lý những cái xác thối, ngăn chặn dịch bệnh bùng phát. Nhưng khi mùa khô ập đến và nguồn thức ăn cạn kiệt, thì bản năng khát máu của chúng sẽ bị kích hoạt đến mức tối đa. Hàng ngàn con cá bị dồn vào những hồ nước nhỏ hẹp, biến môi trường sống thành một chiếc nồi áp suất, và chỉ cần một giọt máu rơi xuống nước là cả một vùng mặt sông sẽ sôi sục bởi những cú đớp xé toạc da thịt. Trong những góc tối của lòng sông còn ẩn chứa lươn điện. Quái vật có khả năng phóng ra dòng điện lên tới 600V, đủ để làm tê liệt một con người trưởng thành hoặc hạ gục một con thú lớn vô tình bước xuống nước. Đây không đơn thuần là một loài cá, mà là một nhà máy điện di động cực kỳ tinh vi của tự nhiên. Toàn bộ cơ thể của nó, chiếm đến 80%, được cấu tạo từ hàng ngàn tế bào chuyên biệt gọi là electrocytes, hoạt động giống như những viên pin nhỏ xếp nối tiếp nhau. Khi liên điện phát hiện con mồi hoặc cảm thấy bị đe dọa, bộ não của nó sẽ gửi một tín hiệu thần kinh kích hoạt đồng loạt các tế bào này, tạo ra một cú phóng điện kinh hoàng chỉ trong vài mili giây. Vũ khí này nguy hiểm ở chỗ nó hoạt động theo hai chế độ. Những xung điện thấp dùng để định vị mục tiêu trong làn nước đục ngầu như một hệ thống radar, và những cú sốc cao thế dùng để tấn công trực diện. Đáng sợ hơn, lươn điện không cần chạm trực tiếp vào mục tiêu. Dòng điện lan tỏa trong môi trường nước, biến cả một vùng không gian xung quanh nó thành một vùng chết. Khi đối đầu với những con mồi cứng đầu hoặc kẻ thù lớn như cá sấu cai mang, nó có thể uốn cong cơ thể để bao vây mục tiêu, tạo ra một mạch điện kép làm tăng gấp đôi cường độ cú sốc, khiến nạn nhân co thắt cơ tim và chết đuối ngay lập tức trước khi kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Dưới những tầng nước tối tăm của Amazon, con quái vật da trơn này chính là minh chứng cho sự tiến hóa tàn khốc, nơi dòng điện trở thành lưỡi hái tử thần vô hình, quét sạch mọi sự sống dám bén mảng vào lãnh địa của nó. Ngay phía trên những dòng sông đầy hiểm nguy là vương quốc của những kẻ thông minh và tinh quái nhất vùng đầm lầy. Đó chính là khỉ mũ đen, những kẻ được mệnh danh là nhà bác học của Pantanal. Đừng nhầm lẫn chúng với những loài linh trưởng thông thường, vì khỉ mũ đen sở hữu một kỹ năng tiến hóa vượt bậc mà hiếm loài vật nào trên trái đất có được, khi chúng biết sử dụng công cụ để sinh tồn. Bạn sẽ phải kinh ngạc khi chứng kiến một con khỉ nhỏ bé có thể lôi một hòn đá nặng bằng nửa trọng lượng cơ thể mình, rồi đặt một quả cọ cứng như thép lên một phiến đá phẳng và tung ra một cú đập sấm sét để phá vỡ lớp vỏ ngoài chắc chắn mà ngay cả răng báo Jaguar cũng phải e dè. Đây không chỉ là hành động bản năng, mà là một quy trình kỹ thuật đòi hỏi sự tính toán chính xác về lực và góc độ, được truyền dạy từ đời này sang đời khác, biến chúng thành những kẻ săn tìm tài nguyên thượng hạng nhất tán rừng. Đừng quên ngước nhìn lên bầu trời, nơi những dải lụa hồng rực rỡ đang trào lượn trên mặt đầm lầy. Đó chính là cò thìa hồng, Roseate Spoonbill, loài chim mang vẻ đẹp siêu thực như một nét vẽ lạc lõng
giữa địa ngục bùn lầy. Không giống như hồng hạc, sắc hồng rực cháy trên bộ lông của chúng được tổng hợp từ chính những loài giáp xác giàu carotenoid mà chúng săn đuổi. Với chiếc mỏ hình thìa kỳ dị, một công cụ tiến hóa chuyên biệt để quét liên tục trong làn nước đục, chúng là những kẻ lọc tẩy tận tụy của vùng đất ngập nước. Sự hiện diện của hàng ngàn cá thể cò hồng cùng với loài sói bờm chân dài độc đáo tạo nên một sự tương phản đầy mâu thuẫn. Sói bờm, hay còn gọi là Lobo Guara, là loài chó hoang lớn nhất Nam Mỹ, với đôi chân dài ngoằng màu đen như đang đi tất, giúp nó nhìn xuyên qua những lớp cỏ cao của vùng đồng bằng Cerrado. Đây là một thực thể tiến hóa dị biệt, không săn đuổi theo đàn mà chọn lối sống độc hành cùng chế độ ăn kỳ quặc. Khi có tới 50% là thực vật, đặc biệt là quả Lobera để duy trì sự sống. Với dải lông đen dựng đứng dọc sống lưng như một chiếc bờm ngựa và tiếng hú gầm đứt quãng gọi là roar bark vang vọng giữa không gian tĩnh mịch, sói bờm hiện lên như một bóng ma đầy bí ẩn. Giữa một bên là vẻ thanh tao thoát tục của cỏ hồng, một bên là bản năng sinh tồn khắc nghiệt trong một môi trường luôn trực chờ nuốt chửng kẻ yếu. Nhưng hãy nhìn kỹ vào sự thật tàn khốc. Con người đang trực tiếp băm nát và bức tử Pantanal. Những cánh rừng hành lang, lá phổi điều tiết nước và là hành lang di cư của muôn loài đang bị xẻ thịt không thương tiếc để nhường chỗ cho các đại điền trang đậu nành và bãi chăn thả gia súc. Các đập thủy điện phía thượng nguồn đang bóp nghẹt nhịp đập của các dòng sông, làm đảo lộn chu kỳ ngập lụt tự nhiên đã tồn tại hàng triệu năm. Kinh khủng hơn, nạn khai thác vàng lậu đang xả hàng tấn thủy ngân vào lòng sông, âm thầm đầu độc toàn bộ chuỗi thức ăn, từ những con cá nhỏ cho đến những sát thủ đỉnh cao như báo jaguar và dái cá khổng lồ. Thảm họa cháy rừng năm 2020 không phải là một sự cố ngẫu nhiên, mà là cái tát sòng phẳng từ thiên nhiên khi hệ thống dòng sông bay bị phá vỡ, biến túi nước khổng lồ của Nam Mỹ thành một nghĩa địa tro tàn. Chúng ta cần hiểu rằng con người không bao giờ làm chủ được thiên nhiên. Chúng ta chỉ là một mắt xích yếu ớt đang cố tình phá nát cỗ máy duy trì sự sống của chính mình. Nếu Pantanal sụp đổ, đó sẽ là khởi đầu cho một sự sụp đổ dây chuyền mà không một công nghệ nào có thể cứu vãn. Bảo tồn địa ngục xanh lúc này không còn là chuyện bao đồng của các nhà khoa học, mà là mệnh lệnh sinh tồn để nhân loại không phải đối mặt với một tương lai trắng tay. Hy vọng những góc khuất tàn khốc mà chúng tôi vừa chia sẻ đã giúp bạn thấu hiểu giá trị của vùng đất này. Nếu thấy nội dung này xứng đáng, hãy nhấn đăng ký kênh, like và chia sẻ video để ủng hộ đội ngũ chúng tôi tiếp tục hành trình giải mã những bí ẩn hoang dã. Sự ủng hộ của các bạn chính là vũ khí để thông điệp bảo vệ thiên nhiên được lan tỏa mạnh mẽ hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những cuộc chiến sinh tồn tiếp theo trên vũ trụ hoang dã.